Trên thế giới hiện nay, mỗi năm có hàng triệu con ngựa được giết mổ để lấy thịt. Theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc, còn gọi là FAO, sản lượng thịt ngựa toàn cầu dao động quanh mức hơn 700.000 tấn mỗi năm. Những quốc gia như Kazakhstan, Nhật Bản, Ý, Bỉ hay một số vùng của Pháp vẫn coi thịt ngựa là món ăn hoàn toàn bình thường. Có nơi còn xem đây là đặc sản xuất hiện trong nhà hàng sang trọng. Nhưng có một nơi lại rất khác. Mỹ là quốc gia có khoảng 9 đến 10 triệu con ngựa. Đây cũng là một trong những nước nuôi ngựa nhiều nhất trên thế giới. Thế nhưng khi bước vào siêu thị ở Mỹ, người ta gần như không bao giờ nhìn thấy thịt ngựa được bày bán. Vào nhà hàng cũng vậy, thực đơn có bò, lợn, gà, cừu, gà tây, hải sản, nhưng gần như không có thịt ngựa. Ở Việt Nam thì ăn thịt ngựa cũng không ít. Thậm chí nếu nói trước mặt nhiều người Mỹ rằng mình thích ăn thịt ngựa, họ sẽ nhìn bạn với ánh mắt ngạc nhiên. Cảm giác đó giống như nhiều người phương Tây nghe một người Việt Nam nào đó nói rằng ăn thịt chó hoặc ăn thịt mèo. Vậy có phải nước Mỹ cấm hoàn toàn thịt ngựa? Câu trả lời là không hẳn. Phải khẳng định nước Mỹ không có một đạo luật liên bang nào ghi rằng người dân bị cấm ăn thịt ngựa, nếu thích vẫn ăn được. Và nếu một người nào đó sở hữu một con ngựa và trong một số trường hợp đặc biệt muốn thịt con ngựa đó, pháp luật liên bang không tự động coi đó là phạm pháp. Điều mà nước Mỹ gần như cấm ở đây lại là một việc khác, đó là việc cấm mổ ngựa để bán thương mại. Ở Mỹ, muốn bán thịt ra thị trường thì mọi loại thịt ở nước này đều phải được cơ quan kiểm tra an toàn thực phẩm thanh tra trước khi đưa đến siêu thị hoặc nhà hàng. Đối với bò, lợn, gà, việc này diễn ra mỗi ngày và rất bình thường. Nhưng đối với ngựa thì khác. Trong nhiều năm qua, Quốc hội Mỹ đã không cấp ngân sách để thanh tra các lò mổ ngựa. Không có thanh tra thì tất nhiên là không được chứng nhận, và không được chứng nhận thì không được bán. Không được bán thì doanh nghiệp cũng chẳng ai mở lò mổ ngựa làm cái gì. Thế là ngành công nghiệp thịt ngựa gần như biến mất. Thực tế là đầu những năm 2000, nước Mỹ vẫn còn vài lò mổ ngựa hoạt động. Những con ngựa này chủ yếu được xuất khẩu thịt sang châu Âu và Nhật Bản. Người Mỹ cũng hầu như không ăn. Nhưng rồi áp lực từ dư luận ngày càng lớn, nhiều tổ chức bảo vệ động vật cho rằng việc giết mổ ngựa như vậy là vô nhân đạo. Các cuộc biểu tình diễn ra liên tục, nhiều nghị sĩ cũng phản đối, và đến năm 2007, lò mổ ngựa cuối cùng tại Mỹ phải đóng cửa. Từ đó đến nay, nước Mỹ gần như không còn ngành công nghiệp thịt ngựa thương mại, và không còn ngành công nghiệp thịt ngựa thương mại thì lấy đâu ra thịt để mà ăn. Nó có thể so sánh giống như một cửa hàng muốn bán đồ ăn nhưng không được cấp giấy chứng nhận vệ sinh. Chủ quán thì vẫn có bếp, vẫn có đầu bếp, vẫn có khách, nhưng vì không được cấp phép nên không thể mở cửa kinh doanh. Ngành thịt ngựa ở Mỹ cũng rơi vào tình cảnh tương tự, cho nên nhiều người tưởng rằng Mỹ cấm thịt ngựa, nhưng thực ra là hệ thống pháp luật khiến việc kinh doanh gần như không thể thực hiện. Nhưng nếu chỉ vì luật thì Quốc hội hoàn toàn có thể sửa luật. Điều khiến luật tồn tại suốt nhiều năm lại nằm ở chính người dân Mỹ. Đó là cách họ nhìn con ngựa. Ở Mỹ, ngựa lại mang một ý nghĩa hoàn toàn khác. Nó là người bạn, là biểu tượng. Đó là một phần lịch sử của nước Mỹ, có lẽ là cũng khác so với cách ở Việt Nam hoặc một vài nước nhìn nhận về con ngựa. Tại sao lại nói là liên quan đến lịch sử? Bởi vì ngày nay đi từ bang này sang bang khác, người Mỹ chỉ cần lên máy bay hoặc là lái ô tô vài tiếng. Nhưng cách đây hơn 2 thế kỷ thì khác, muốn đi đâu con người phải nhờ vào ngựa. Có thể nói nếu không có ngựa thì quá trình người Mỹ mở rộng lãnh thổ về phía Tây sẽ diễn ra chậm hơn rất nhiều. Không chỉ là tài sản, nó còn là người bạn đồng hành giúp con người sinh tồn. Và nó là một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất của miền Tây nước Mỹ. Biểu tượng cao bồi gắn liền với con ngựa. Những bộ phim Hollywood suốt hơn một thế kỷ đã biến hình ảnh ấy trở thành biểu tượng quốc gia. Một anh chàng cao bồi, một chiếc mũ rộng vành, khẩu súng bên hông và một con ngựa trung thành. Trong rất nhiều bộ phim, ngựa không đơn thuần là phương tiện, nó là người bạn, là đồng đội và có khi còn hy sinh để cứu chủ. Những câu chuyện ấy khiến thế hệ trẻ Mỹ lớn lên cùng tình yêu dành cho ngựa. Họ đặt tên cho ngựa, chăm sóc ngựa, khóc khi ngựa chết. Đó là điều rất khác với cách người ta nuôi bò hay nuôi lợn. Không nhiều người đặt tên cho con bò rồi xem nó như một thành viên trong gia đình. Và với lợn thì cũng rất hiếm. Nhưng với ngựa thì chuyện đó diễn ra hàng ngày. Thế nên người Mỹ họ coi ngựa cũng giống như là chó mèo chăng. Ngày nay, phần lớn ngựa ở Mỹ không còn dùng để cày ruộng hay vận chuyển. Ngựa trở thành động vật phục vụ thể thao, đua ngựa, cưỡi ngựa nghệ thuật, cưỡi ngựa dã ngoại, huấn luyện trẻ em, du lịch, điều trị tâm lý. Đó là lý do nữa khiến người ta ít ăn thịt ngựa. Ở nhiều gia đình khá giả, sở hữu một con ngựa cũng giống như người Việt nuôi chó cảnh hoặc mèo cảnh. Khi một con vật đã trở thành thành viên trong gia đình, việc đưa nó lên bàn ăn gần như là điều không thể chấp nhận được. Đó mới là lý do sâu xa khiến thịt ngựa không có chỗ đứng ở nước Mỹ. Nhưng có một sự thật như thế này, mỗi năm vẫn có hàng chục nghìn con ngựa bị đưa sang Canada và Mexico, hai nước hàng xóm của Mỹ để giết mổ. Tại sao không ăn còn mang đi chỗ khác để giết? Và vì sao cuộc tranh cãi về thịt ngựa ở Mỹ vẫn kéo dài suốt hàng chục năm mà chưa có hồi kết?
Thì sự thật đúng là như vậy, vẫn có hàng chục nghìn con ngựa từ Mỹ được chở bằng xe tải sang Canada và Mexico. Tại đó chúng được mổ hợp pháp, thì sau đó được xuất khẩu sang các quốc gia có nhu cầu như Nhật Bản hoặc một số nước châu Âu. Nói cách khác, Mỹ không mổ, nhưng nhiều con ngựa ở Mỹ vẫn kết thúc cuộc đời ở nước ngoài. Và chính điều này đã tạo ra một cuộc tranh cãi tại chính nước Mỹ. Một bên là các tổ chức bảo vệ động vật. Họ cho rằng ngựa là động vật thông minh gắn bó với con người từ hàng nghìn năm nay. Việc mổ ngựa để lấy thịt là điều không chấp nhận được. Theo họ, nếu không có lò mổ thì số ngựa còn sống sẽ tiếp tục tăng lên. Nhưng phía còn lại có cách nhìn khác, đó là những người chăn nuôi, những người nuôi ngựa, các bác sĩ thú y. Họ đặt ra một vấn đề thực tế hơn, nếu không mổ ngựa thì những con ngựa già sẽ đi về đâu? Một số người cho rằng nếu có hệ thống mổ được kiểm soát chặt chẽ, ít nhất là những con ngựa già sẽ không phải chịu cảnh bị bỏ đói hoặc vận chuyển hàng nghìn km sang nước khác. Cuộc tranh luận này đến nay vẫn chưa có hồi kết. Tất nhiên, không phải nơi nào trên thế giới cũng nhìn ngựa giống như với người Mỹ. Ở Kazakhstan, ngựa gắn liền với đời sống du mục suốt hàng nghìn năm. Trên những thảo nguyên rộng lớn, ngựa là phương tiện đi lại vừa giúp chăn thả gia súc, đồng thời cũng là nguồn thực phẩm quan trọng. Người Kazakhstan không chỉ ăn thịt ngựa mà còn uống sữa ngựa lên men. Trong các dịp cưới hỏi, lễ hội hay đón khách quý, những món như xúc xích, quaji, thịt ngựa luộc hoặc hầm thường được đặt ở vị trí trang trọng nhất trên bàn ăn. Với họ, mời khách ăn thịt ngựa là cách thể hiện sự hiếu khách và tôn trọng. Tại Nhật Bản, thịt ngựa lại mang một hình ảnh hoàn toàn khác. Nó không phải món ăn hàng ngày mà thường được xem là đặc sản. Nổi tiếng nhất là babashi, tức thịt ngựa tươi thái lát mỏng ăn sống, khá giống với sashimi. Người Nhật thường chấm với nước tương, gừng, tỏi hoặc mù tạt để tăng hương vị. Tỉnh Kumamoto được xem là thủ phủ của basashi, nơi món ăn này xuất hiện trong rất nhiều nhà hàng và thu hút đông đảo du khách muốn trải nghiệm ẩm thực địa phương. Ở châu Âu thì thịt ngựa vẫn được tiêu thụ nhưng không còn phổ biến như trước. Các nước như là Ý, Bỉ, Pháp hay một số vùng ở Hà Lan vẫn có cửa hàng chuyên bán thịt ngựa và các món xúc xích, thịt nguội làm từ ngựa. Tuy nhiên, sản lượng tiêu thụ đã giảm dần trong vài chục năm gần đây vì quan điểm của người dân cũng thay đổi. Nhiều người bắt đầu coi ngựa là động vật đồng hành hơn là đồ ăn. Dù vậy, ở những vùng còn giữ truyền thống, thịt ngựa vẫn được đánh giá là loại thịt nạc, ít mỡ và có hương vị đặc trưng. Điểm chung của tất cả các quốc gia này, ngựa dùng để lấy thịt được nuôi riêng như một loại vật nuôi thực phẩm giống như bò hay lợn. Ngay từ khi sinh ra, chúng đã được quản lý về thức ăn, thuốc thú y và sức khỏe để đáp ứng tiêu chuẩn an toàn thực phẩm. Đây là điểm khác biệt rất lớn so với nước Mỹ, nơi phần lớn ngựa được nuôi để cưỡi, thi đấu hoặc làm bạn đồng hành. Chính sự khác biệt trong mục đích chăn nuôi và trong văn hóa đã tạo nên hai cách nhìn hoàn toàn khác nhau, trái ngược về cùng một con vật. Ở nơi này là đặc sản trên bàn tiệc, còn nơi khác được xem là thứ không nên ăn. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này đến phút cuối cùng. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.